Huyệt hạ lưu BL34. Vị trí huyệt hạ lưu BL34 nằm tại lỗ cùng sau thứ tư trên trục dọc hệ lỗ cùng của xương cùng. Cách lấy huyệt. Mặc dù các đốt sống từ S1 đến S5 đã hợp nhất thành xương cùng, dấu vết phân đoạn của chúng vẫn còn được phản ánh qua sự chuyển tiếp giữa các mức và đặc biệt qua hệ thống lỗ cùng, những mốc neo quan trọng trong định vị vùng cùng. Cách 1. Qua đường Triphyé. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Triphyé. Đường Triphyé thường tương ứng mức mỏm gai L4. Từ L4 đi xuống vùng thắt lưng dưới để đến khe L5S1. L5S1 là khe gian đốt cuối của cột sống thắt lưng, sau đó chuyển sang xương cùng S1. Từ S1 trở xuống, bắt đầu hệ phân đoạn xương cùng từ S1 đến S5. Lỗ cùng sau thứ tư tương ứng vùng khe S4, S5. Huyệt hạ lưu BL34 nằm tại lỗ cùng sau thứ tư. Cách 2. Qua chuỗi lỗ cùng sau. Xác định lỗ cùng sau thứ tư ở vùng gần bờ trên nếp liên mông. Từ đây xác lập chuỗi lỗ cùng theo trục dọc xương cùng. Lỗ cùng sau thứ tư vùng khe S4, S5. Lỗ cùng sau thứ ba vùng khe S3, S4. Lỗ cùng sau thứ hai vùng khe S2, S3. Và lỗ cùng sau thứ nhất vùng khe S1, S2. Khi sờ theo chuỗi này, các lỗ cùng hiện ra như các điểm lõm liên tiếp trên nền xương cùng. Huyệt hạ lưu BL34 nằm tại lỗ cùng sau thứ tư, tương ứng vùng khe S4, S5. Cách 3. Qua gai chậu trên sau. Xác định vùng xương cùng bằng cách sờ từ nếp liên mông đi lên. Di chuyển ngón tay chếch lên trên và ra ngoài khoảng 3 thốn theo hướng 45 độ. Đến khi gặp một mốc xương nhô nhẹ hai bên. Mốc này là gai chậu trên sau, một mốc bề mặt giúp định hướng vùng xương chậu sau. Gai chậu trên sau nằm gần các lỗ cùng trên. Thường được dùng như một mốc cảm nhận ban đầu để định hướng vùng S1, S2. Từ vùng này có thể xác định trục ngang đi qua lỗ cùng sau thứ nhất, làm cơ sở đối chiếu với hệ lỗ cùng phía dưới. Huyệt hạ lưu BL34 nằm tại lỗ cùng sau thứ tư, tương ứng khe S4, S5. Neo điểm. Cùng mức ngang với hạ lưu BL34 tại vùng lỗ cùng sau thứ tư S4, S5. Bạch hoàn du BL30 nằm trên đường nửa bả, cách đường giữa lưng 1,5 thốn. Trên cùng trục dọc của hệ lỗ cùng với hạ lưu BL34 khe S4, S5. Trung liêu BL33 nằm phía trên tại lỗ cùng sau thứ ba
tương ứng khe S3, S4. Tác dụng và chức năng chính. Điều hòa hạ tiêu, hỗ trợ tạng phủ vùng chậu, cân bằng khí hóa hạ tiêu, điều hòa chức năng hệ tiết niệu, tiêu hóa và sinh dục. Thông lợi tiểu tiện và đại tiện, cải thiện bí tiểu, tiểu khó và táo bón bằng cách thúc đẩy khí cơ vùng bụng dưới. Thanh thấp nhiệt vùng tiểu khung, loại bỏ thấp nhiệt và viêm trệ vùng chậu, cải thiện khí hư bất thường và nóng rát hạ tiêu. Hành khí hoạt huyết, giảm đau, lưu thông khí huyết vùng thắt lưng, cùng cụt, chậu, giảm đau lưng, đau xương cùng, đau hạ vị và đau lan chi dưới. Điều kinh, hỗ trợ chức năng sinh dục, điều hòa kinh nguyệt, giảm đau bụng kinh và cải thiện rối loạn sinh dục do khí trệ hoặc thấp nhiệt. Hỗ trợ sản khoa, có kiểm soát, thúc đẩy chuyển dạ và giảm đau khi sinh thông qua điều hòa khí huyết và hoạt hóa kinh mạch vùng chậu. Hạ liêu, BL34, cùng với thượng liêu, BL31, thứ liêu, BL32, trung liêu, BL33, tạo thành nhóm huyệt lỗ cùng, thường được gọi trong y văn cổ là bát liêu hoặc bát thánh huyệt. Nhóm huyệt này có liên hệ mật thiết với vùng hạ tiêu, đặc biệt trong các rối loạn vùng chậu, tiết niệu, sinh dục, đại tràng và thắt lưng cùng.